lại như hư không, không dự lưu hướng, dự lưu quả, nhất lai hướng, nhất lai quả, bất hoàn hướng, bất hoàn quả, A-la-hán hướng, A-la-hán quả, độc giác hướng, độc giác quả, Bồ-Tát Như Lai có thể đắc, Đại Thừa cũng vậy, không dự lưu hướng, dự lưu quả, cho đến Bồ-Tát Như Lai có thể đắc, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, không thanh văn địa, độc giác địa, Bồ Tát địa, Như Lai địa có thể đắc. Đại Thừa cũng vậy, không thanh văn địa, độc giác địa, Bồ Tát địa, Như Lai địa có thể đắc. Nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng hữu sắc, chẳng vô sắc, chẳng hữu kiến, chẳng vô kiến, chẳng hữu đối, chẳng vô đối, chẳng hợp, chẳng tan, Đại Thừa cũng vậy, chẳng hữu sắc, chẳng vô sắc, chẳng hữu kiến, chẳng vô kiến, chẳng hữu đối, chẳng vô đối, chẳng hợp, chẳng tan, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng thường, chẳng vô thường, chẳng lạc, chẳng khổ, chẳng ngã, chẳng vô ngã, chẳng tịnh, chẳng bất tịnh, Đại Thừa cũng vậy, chẳng thường, chẳng vô thường, chẳng lạc, chẳng khổ, chẳng ngã, chẳng vô ngã, chẳng tịnh, chẳng bất tịnh, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng không, chẳng bất không, chẳng hữu tướng, chẳng vô tướng, chẳng hữu nguyện, chẳng vô nguyện, Đại Thừa cũng vậy, chẳng không, chẳng bất không, chẳng hữu tướng, chẳng vô tướng, chẳng hữu nguyện, chẳng vô nguyện, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng tịch tĩnh, chẳng bất tịch tĩnh, chẳng viễn ly, chẳng bất viễn ly, Đại Thừa cũng vậy, chẳng tịch tĩnh, chẳng bất tịch tĩnh, chẳng viễn ly, chẳng bất viễn ly, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng sáng chẳng tối, Đại Thừa cũng vậy, chẳng sáng chẳng tối, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng khả đắc, chẳng bất khả đắc, Đại Thừa cũng vậy, chẳng khả đắc, chẳng bất khả đắc, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng uẩn xứ giới, chẳng lìa uẩn xứ giới, Đại Thừa cũng vậy, chẳng uẩn xứ giới, chẳng lìa uẩn xứ giới, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng khả thuyết, chẳng bất khả thuyết, Đại Thừa cũng vậy, chẳng khả thuyết, chẳng bất khả thuyết, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Lại như hư không, chẳng có hí luận, chẳng không hí luận, Đại Thừa cũng vậy, chẳng có hí luận, chẳng không hí luận, nên nói Đại Thừa cùng với hư không bình đẳng. Do nhân duyên này nên nói Đại Thừa như thế cùng với hư không bình đẳng. Lại nữa, thiện hiện.